em đẹp hơn ánh sao, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chia tay chỉ sau 3 tập. Khi nhìn thấy Han Tinh và Di Sinh ngọt ngào bên nhau, tôi không chỉ mừng cho họ mà còn thích thú khi xem cảnh họ phát thức ăn cho chó. Ban đầu tôi nghĩ rằng cốt truyện sau đây sẽ kể về việc hai người họ cùng nhau chiến đấu chống lại quái vật, phát triển Sinh Khần và Đông Nhang thành những nơi lớn hơn và tốt hơn, cũng như hiện thực hóa lý tưởng chung của họ. Geng Di tâm sự với Di Sinh rằng vùng biển rộng lớn thuộc về Han Tinh và các ngôi sao chỉ là những quả bom khói được Han Tinh sử dụng để đối phó với Han Duan. Trên thực tế, thông tin này không gây tử vong cho Di Sinh. Điểm yếu của Kỷ Hành là gì? Cô nói, anh có bao giờ nghĩ xem Hàn Đình nhìn thấy gì ở mình không? Đó có phải là sự ngây thơ không? Kỳ thực trong lòng Kỷ Hành quả thực có một loại cảm giác ngưỡng mộ không xứng với Hàn Đình. Vì vậy, khi điểm nó được tiết lộ, cô càng dễ dàng suy nghĩ kỹ hơn. Nhớ lại từng khoảnh khắc hai người bên nhau. Khi một người nghĩ về mọi thứ theo cách tồi tệ nhất có thể, bạn sẽ thấy rằng những điều vốn không phải là vấn đề ngay từ đầu đột nhiên trở thành vấn đề. Di Sinh cũng không ngoại lệ. Lúc này cô đang nghĩ, tại sao Hàn Đình lại giấu cô rằng He Nhai là khoản đầu tư của anh? Còn có cảnh ông cùng nhà Đường, nhà Tống viết chữ bằng nước khi đàm phán về dược cụ của Chu. Tất cả những điều này khiến cô cảm thấy Hàn Đình không thực sự coi cô là người của anh, là người anh yêu. Trong lòng Kỷ Hành, tình yêu có thể dùng mạng sống bảo vệ, đối phương là một phần không thể thiếu trong cuộc đời của nhau. Trong lòng Hàn Đình, anh cho rằng tình yêu là phù hợp. Ông tin rằng phù hợp có nghĩa là ba quan điểm nhất quán và tâm hồn hòa hợp. Trên đời này tìm được người phù hợp thật khó. Anh đã tìm được Kỷ Hành, người mà anh cho là phù hợp nhất nên sẵn sàng dùng cả mạng sống để bảo vệ cô. Đáng tiếc Kỷ Hành không nhận ra được tình yêu sâu đậm của anh dành cho cô. Có lẽ đây là sự khác biệt trong cách đàn ông và phụ nữ thể hiện tình yêu. Di Sinh cho rằng Han Tinh không thực sự yêu cô mà chỉ nghĩ cô phù hợp. Nó chỉ là một quân cờ. Để tấn công Han Tinh và ngăn Sinh Khần bị He Nhai nuốt chửng, cô đã chọn đối thủ của Đông Nhang là Tăng Khe trong vòng tài trợ A. Bằng cách này, Di Sinh đề nghị chia tay. Để giữ lại Sinh Khần của Di Sinh, Han Tinh đã trao đổi cổ phần của Quang Hoa lấy một phần cổ phần của Sinh Khần với ông Trang cùng bộ phận. Han Tinh đã phải trả một cái giá rất đắt cho việc này. Tuy nhiên, sau khi Di Sinh biết được chuyện này, anh cảm thấy Han Tinh đang có ý định thôn tính Sinh Khần. Vì vậy, ông đã nộp đơn xin từ chức. Ông cũng viết trên phong bì từ chức, đó là một cuộc hành trình. Cảm ơn bạn đã gặp tôi, thế giới rộng lớn và chúng tôi sẽ không bao giờ gặp lại bạn nữa. Tôi không muốn nhìn thấy anh ta nữa. Điều này khiến Han Tinh đau khổ đến mức anh, một người dị ứng với rượu, muốn dùng rượu để giải tỏa nỗi buồn. Nhưng, làm sao Kỷ Hành có thể biết được điều này? Xung đột giữa Han Tinh và Di Sinh, thậm chí cả việc họ chia tay, thực ra đã đến hồi kết. Như ông nội Han Tinh đã nói, Di Sinh thông minh, kiêu ngạo và rất cố chấp. Điều này rất giống với bạn. Bạn và anh ấy lớn lên trong môi trường sống, sở thích và cách suy nghĩ hoàn toàn khác nhau. Ngay cả quan điểm về tình yêu và giá trị cũng hoàn toàn khác nhau. Tất nhiên, đây cũng là lý do khiến các bạn bị thu hút lẫn nhau và đây là lúc các bạn nảy sinh mâu thuẫn. Đáp lại, Han Tinh trả lời, chúng tôi sẽ điều chỉnh. Đúng vậy, nhiều người cũng nghĩ như vậy và tin rằng sự khác biệt có thể được giải quyết thông qua điều chỉnh. Tuy nhiên, thực sự nó rất khó khăn. Ông Nhuần nói, làm sao để hòa hợp với hai đứa tính tình, nếu có mâu thuẫn thì phải có người nhượng bộ trước, dù là con hay cô ấy. Hàn Đình nói, tôi đầu hàng. Ông nội mỉm cười hỏi, đừng mở miệng mà đến, hãy suy nghĩ kỹ trước khi nói. Những sự kiện sau đó đã xác nhận lời tiên đoán của ông nội là đúng. Không ai trong số họ nhượng bộ trước. Bằng cách này, hai người họ đã xa nhau. Hầu hết hai người có tính cách giống nhau đều yêu nhau từ cái nhìn đầu tiên và thích nhau. Nhưng khi xung đột nảy sinh, bạn sẽ bị mắc kẹt trong vũng lầy và khó có thể thoát ra được. Ví dụ,
Hai người có tính cách mạnh mẽ hơn sẽ không dễ dàng cúi chào nhau, hai người sống nội tâm sẽ không biết cách nói chuyện với nhau. Tất nhiên, không có nghĩa là tất cả những người có tính cách giống nhau đều không phù hợp, mà mỗi người phải học cách bù đắp những khuyết điểm của mình. Không phải tất cả những người có tính cách bổ sung cho nhau đều phù hợp, mà mỗi người phải học cách trân trọng những ưu điểm của nhau. Hiện tại, You Are More Beautiful Than Starlight đã phát sóng được 32 tập và sắp kết thúc vào tuần sau. Tính đến thời điểm hiện tại, bộ phim chỉ ở mức trung bình về rating, lượt click và bình luận. Tại sao? Kết thúc 32 tập phim, tôi nói, lần này không thể trách hai diễn viên chính được. Trước hết phải đính chính lại tên tuổi của Tan So-nghia và Su-kai. Cảnh quay của họ rất hay để xem. Một mặt, cả hai diễn xuất tốt, nhưng điều quan trọng nhất là mạch truyện của nam chính và nữ chính có thể thu hút khán giả xem tiếp. Bản tin 02, Hứa Khải không cứu được, em đẹp hơn ánh sao, của đài truyền hình Hồ Nam. Thành công vang dội nhưng khán giả lại đánh giá tiêu cực vì thị trường phim điện ảnh và phim truyền hình hiện nay đang bị thống trị bởi phim truyền hình cổ trang. Có thể nói bộ phim thần tượng hiện đại này đã tiếp thêm sức sống cho toàn bộ thị trường trong tháng 7. Trước khi chương trình bắt đầu phát sóng, bộ ảnh cưới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận của Reuters đã thành công thu hút được một lượng lớn người xem. Nhưng sau khi ra mắt chính thức, sau khi xem hết 4 tập, có thể nói hầu hết người xem đều thất vọng. Những nhân vật dập khuôn và cốt truyện thô tục đã khiến khán giả hết lần này đến lần khác bỏ dở bộ phim mà mơ về chuyện của Trình Huân. Vì vậy, hãy cùng điểm qua những tình tiết thú vị của Em đẹp hơn ánh sao nhé. Cốt truyện đẫm máu và các thói quen đã lỗi thời. Khi bộ phim mới bắt đầu phát sóng, điều đầu tiên Di Sinh, nữ chính thú nhận là mối quan hệ của cô với bạn trai rất ổn định. Khán giả còn kêu lên, Su-kai lần này lại chờ người khác chia tay. Đây quả thực là số mệnh của hắn. Như đã nói, nhân vật nam chính của chúng ta, Han Tinh do Su-kai thủ vai, cuối cùng đã xuất hiện. Là nam chính vừa trở về Trung Quốc nhưng bị vấp ngã, Han Tinh đã có thể nắm được một đạo diễn chủ chốt và đánh bại quyền lực của anh họ mình. Sau Han Tinh, một loạt CEO độc đoán đến phát biểu, chỉ cần tôi, anh họ của tôi, biết tiến và lùi, từ bỏ Đông Yang Medical. Hứa Khải đương nhiên đẹp trai, nhưng khán giả lại khó hiểu. Em họ tôi đã vất vả nhiều năm như vậy, tại sao nam chính vừa trở về lại bỏ cuộc, chẳng lẽ chỉ vì hào quang của nhân vật chính? Nhưng cuộc gặp gỡ giữa nam và nữ chính thực sự rất sáo rỗng. Giờ đã là năm 2024, cảnh xe đạp tông xe sang thực sự khiến khán giả mơ về Chu Yusun. Em đẹp hơn ánh sao, vẫn có một số ý tưởng vô dụng, không phải nữ chính đâm trực tiếp vào chiếc xe sang trọng của anh hùng mà để nữ chính chen vào chiếc xe điện đang chạy và gây ra vụ tai nạn. Cốt truyện như vậy tuy sáo rỗng nhưng cũng có thể đề cao trách nhiệm và trách nhiệm của nữ chính, chỉ đáng tiếc là cậu bé giao hàng lại vô tội bị liên lụy. Khi máy quay đến công ty, nữ chính ác độc của chương trình đã ra mắt hoành tráng. Sau khi Mao Lan rời bỏ lớp hóa trang của Do You Know, ngoại hình của cô sa sút vài bậc. Nhìn khuôn mặt sưng tấy, cô thực sự không thể gánh nổi vai nữ chính xinh đẹp nhưng độc ác. Chỉ cần nhìn vào ánh mắt của nam chính, ánh mắt của cô đã dán chặt vào cơ thể nam chính, không thể tách ra được. Cô dường như coi nam chính là tài sản riêng của mình. Hơn nữa, bối cảnh của nữ chính thứ hai trong phim cũng giống hệt như các nhân vật nữ phụ khác. Cô đã âm thầm bảo vệ nam chính từ lâu. Cô có sự nghiệp thành đạt và ngoại hình xinh đẹp nhưng lại không được khán giả yêu thích. Nhân vật nam chính, nữ chính vẫn được khen là xinh đẹp, giàu có công ty riêng nhưng vẫn bám sát nam chính. Nếu chỉ vậy thôi thì nữ chính thứ hai này có thể nói là một nhân vật bi kịch không thể yêu được. Tuy nhiên, ở tình tiết tiếp theo, biên kịch đã sắp xếp để nữ chính thứ hai cố tình nhắm vào nữ chính, khiến nữ chính bị loại và buộc phải nghỉ việc. Kể cả sau khi nữ chính bắt đầu kinh doanh riêng, nữ chính vẫn liên tục đàn áp sự nghiệp của nữ chính, thậm chí còn bị nam chính cảnh cáo.
Loại cốt truyện này có thể nói là hoàn toàn xuất phát từ những bộ phim lãng mạn cổ trang, trong đó nữ chính nhu nhược, nam chính độc đoán, còn nữ chính thứ hai thì hung ác. Cốt truyện tiếp theo bao gồm nhiều cuộc gặp gỡ giữa nhân vật nam và nữ, và những cảnh nhân vật nam cứu nhân vật nữ nhiều lần khỏi lửa và nước. Báo cáo của nữ chính bị đồng nghiệp đánh cắp, anh hùng nhìn thoáng qua liền đi đòi công lý cho nữ chính. Sau đó, khi nữ chính được ông chủ đưa đến một bữa tiệc, ép giao lưu, thậm chí còn cảm thấy có chút lợi dụng, chính nam chính là người chủ động đứng lên ra lệnh cho nữ chính rời đi. Sau đó, cốt truyện tập trung vào câu chuyện tình yêu bí mật của nhân vật nam chính. Chúng tôi làm việc cùng nhau ở trường đại học và đều sẵn sàng tỏ tình với nữ chính, nhưng thay vào đó, chúng tôi nhận được ngay thông báo đi du học và tin nhắn gửi cho nữ chính dường như cũng không được nhận. Dù đã 10 năm không gặp, nhưng Hàn Tinh vẫn bí mật đặt tên cho công ty là Singiwe sau lưng. Bất kể ý nghĩa, di sinh hạnh phúc hay xin di sinh hạnh phúc là gì thì khán giả đều choáng váng. Ngoài ra, khi nữ chính bị sờ mông, dù đã gọi cảnh sát nhưng rất khó để xác định quá trình phạm tội của nghi phạm vì cô ấy đang ở trong điểm mù. Vào thời khắc mấu chốt này, chính nam chính ra tay giúp đỡ, nhờ trợ lý theo dõi tiến độ, đồng thời vào thời khắc mấu chốt còn lừa gạt đại lợn để nữ chính thành công có được sự trong trắng xứng đáng. Khán giả khá bất mãn với tình tiết này nên có dấu vân tay trên váy của nữ chính và cô ấy có thể độc lập chứng minh toàn bộ sự việc. Tuy nhiên, vì mục đích tạo hình nhân vật nam chính, anh lại lựa chọn biến nữ nhân vật chính một lần nữa thành công cụ để nam chính thể hiện tình cảm và trí thông minh của mình. Tuy nhiên, kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận rất tốt trong phần này. Khi biết mình có thể không lấy được công lý, Kỳ Hành rưng rưng nước mắt, đôi mắt đỏ hoe lộ rõ sự bất bình, mà sau khi nhận được sự ủng hộ của nam chính và cảm thấy được bảo vệ, sự oán hận càng trở nên khó chịu hơn. Đàm Tùng Vận thực hiện quá trình chuyển đổi cảm xúc này rất tự nhiên, và ánh mắt rưng rưng nước mắt của cô ấy rất đáng thương. Trong tập thứ 3, Di Sinh và Han Tinh cuối cùng đã nhận ra nhau và xác nhận những ký ức của họ về nhau ở trường đại học. Khi khán giả nhìn thấy họ nhận ra nhau, họ cảm thấy vui mừng khôn xiết và cuối cùng có thể cân nhắc về việc phát triển mối quan hệ của họ sau này.